Chào bạn trở lại với kênh mình bạn. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sử dụng cái đồng hồ mini của mình bạn. Thì mình ưa bán mấy cái đồng hồ mini nè bạn. Đồng hồ này nó rẻ bạn. Thì đồng hồ giá rẻ bạn. Thì sẵn có nhiều bạn mới vô mới xài với mình thì không biết cách sử dụng cái đồng hồ này bạn. Thì hôm nay mình làm video hướng dẫn bạn. Thì cái đồng hồ này nói chung là nó cũng giống như cái đồng hồ xịn mà nó cũng không khác gì hết. Trên nó cũng có đủ hết bạn. Nhưng mà có điều là mình không biết sử dụng thôi bạn. Mình cái này chủ yếu là sử dụng ôm nè bạn, ôm nè, sử dụng AC này với DC rồi bạn. Đó, chỉ sử dụng ba cái đó thôi, còn mấy cái chức năng này thì mình không biết bạn. Thì giờ các bạn thì mình sẽ ví dụ bạn. Sử dụng ôm bạn. Sử dụng ôm có nghĩa là sử dụng đo điện trở bạn. Đo điện trở giải tỉ như cái một cái đoạn dây nào nó bị đứt đó, mình không biết cái đoạn nó có bị đứt hay không thì mình sẽ đo điện trở bạn. Thì đây bạn, mình chỉnh đo ôm thì mình chỉnh xuống ôm bạn. Thì cái đồng hồ này dạng rẻ bạn, đó mình chỉnh ôm ôm 200 đi, 200 ôm đi. Thì để mình kiếm cái đoạn dây điện hay gì mình đo coi. Bây giờ mình không có gì. Đây bạn, thấy cọng dây điện này đo coi. Mình để mình đo các bạn hiểu rõ để cái sử dụng cái đồng hồ như mini này. Tắt cái điện các bạn. Đó. Thì bạn đo dây cho bạn này. Đây. Đó. Đó, nó có ôm thì đồng hồ nhảy nha các bạn. Đó, này là được 31 ôm này bạn. Đó, thì đoạn dây này được 31 ôm nè. Thì đo ôm này chủ yếu là mình đo điện trở mà, đo cái cộng nguồn này có đứt không, nếu mà đứt nó không lên mà, nó đứt hiện lên. Nếu mà bạn đo này mà có nhiều cái biến thế rồi đo nó không lên thì bạn dặn lên 2.000 ôm mà, 2.000 ôm thì bạn đo. Tại nó nếu mà dòng ôm nó cao quá thì có thể nó không lên mà. Đó, hay mà giờ nó còn 01 bạn, tại dùng ôm cao thì nó sai sai lệch bạn, cao quá thì đo cũng không được. Đó, thì cái này 21 thì nó có trăm mấy ôm mà, thì mình dặn xuống 200 ôm nè. Này được 0,5 ôm này. Nói chung là mình đo cái này để biết nó còn dây hay không dây thôi bạn, chứ nó nhảy ôm mình cũng không gần gì cái này nè bạn, được 0,6 ôm nè. Đó, thì mình dặn xuống 200 ôm nha bạn. Thì cái này là đo điện trở các bạn, đo ôm nè bạn, đo điện trở. Thì bạn dặn xuống cái này xuống mức đây này có phần có ký hiệu điện trở nè, thì dặn xuống ký hiệu điện trở bạn. Còn thứ hai là đo AC bạn, AC là đo dòng điện bạn. Tại mình đo cái ổ cắm này bạn này. Ổ cắm này thì giả bộ mình không biết điện bao nhiêu thì mình cứ dặn điện là 750 nha bạn nè, 750V nè, thì mình chưa sử dụng này điện này trước. Đó, thì mình đo bạn cho nó chắc ăn bạn, lỡ như điện nó cao quá thì nó không bị quá tải bạn. Đây nè, bạn cắm thẳng cho nha bạn, phải đo đúng phải đo đúng ACV đồng ngoài nha bạn. Đây bạn, điện nó ra được là 225V bạn, tại điện nó dao động mà. Nó thì điện nhà thường nó cao hơn điện 220 mà có thể lên tới 225 hoặc là 230V này. Đó, thì cái này bạn chắc ăn lời chứ bạn, chứ dặn 750 bạn, nếu mà điện nhỏ thì bạn giảm xuống từ. Đó, thì bạn cứ đo về 750. Giờ tôi thấy điện nó thấp quá bạn, thấp quá thì bạn giảm xuống, còn nó bình thường thì bạn cứ đo mức này bạn, nó an toàn. Còn bạn đo mức này thì nó quá tải bạn, nó dễ bị hư đồng hồ lắm. Đó, thì bạn đấu để dây này vô đang đo thôi. Đó, thì nó nhảy lên giờ được 225 rồi bạn, điện AC mà nó 225V mà. Đó, thì cái này chủ yếu là đo dòng điện mà, thì không biết cái này có điện có khi điện 110 thì bạn đo vô hiện lên 110 bạn, điện bao nhiêu thì đo vô hiện trăm hiện bấy nhiêu bạn, thì đo ACV bạn, AC điện AC bạn. Còn cái thứ hai là bạn đo về điện 1 triệu bạn, để DC. Thì DC chủ yếu là đo pin rồi bạn, đo pin rồi nhiều à.
Còn cái AC này mình đo biến thế này, thường đo biến thế bạn, để biến thế nó ra điện AC trước. Tại mình không có đấu với iOS nên nó không ra điện DC, chỉ AC thôi. Mình chưa dùng, mình đo cái điện mấy biến thế này nhiều à. Mình đo điện này thì mình có không bao nhiêu bạn. Thì cái thứ hai là đo cái điện DC bạn, DC điện một chiều bạn. Đây. Thì đầu tiên các bạn cứ dặn về số lớn nhất luôn bạn. Dặn về 1000 đi. 1000 mình đo thử rồi. Này pin này là đặt đúng cực nó mới ra như vậy. Đây nè. Là số âm này bạn thấy dấu trừ mà, dấu trừ nè, 20V mà dấu trừ nè là nghĩa là bị sai cực các bạn. Có dấu trừ là bị sai cực. Sai cực nó cũng ra nữa bạn, nó ra có dấu trừ thì mình đặt ngược cái dây lên. Đó này 20V này bạn thấy không? Thì mình đo cao quá thì nó có sẽ sai số bạn, mình dặn xuống 200. Đó. Đo vô bạn, đó rồi. Đó. 20.3V bạn. Đó. Thì bạn dặn xuống số thì nó chính xác hơn xíu bạn. Tại nó cao quá, dặn 20 kìa. Dặn xuống 20 20V rồi. Các bạn nè, nó quá tải nó không nhảy luôn bạn, quá tải ra một không bạn, không? Tại điện này quá tải bạn, tại điện này nó tới hai mấy von lượng, mà này nhận 20V thì nó không đủ bạn, không đủ này không nhảy được. Điện AC thì nó dễ bị chậm như vậy, nên mình phải nhận điện cao cao, mình hạ từ các bạn. Nè lại này, đó thì được, đúng như bạn nè. 20.3V này bạn. Thì đó, cái đồng hồ mình nói chung là đồng hồ này mình sử dụng đo ba cái loại điện đó thôi bạn, chứ không cũng đâu sử dụng gì nhiều bạn. Thì trên nó cũng chỉ ba cái loại điện đó thôi. Đó bạn. Thì nói chung là cái cái loại đồng hồ này bạn, đồng hồ này biết sao bạn, nó giá được chỗ là nó rẻ bạn, nó rẻ mà mình đo được bạn, mình đo nó dễ hơn cái đồng hồ kim. Đồng hồ kim thì nó không hiện số điện lên, mình đo mình có khi mình không không biết được đúng hay sai vậy. Đồng hồ này nó dễ chỗ đó. Thì do tỷ bật pin này muốn biết bao nhiêu thì bạn chỉ cắm dít vô bạn đo thôi. Đó bạn. 9DC đó thì cắm dít vô đo lên. Đó bạn, thì nè, đo lên thì nó hiện rồi. Đó bạn, 20.3V đó bạn. Đó thì bạn chỉ đo vậy thôi. Thì mình biết pin này nó có 20.3V và tại nó muốn hết điện mà. Qua này mình không xài nó muốn hết điện. Bình thường nó tới pin này thường nó tới 24V mà. Bây giờ nó còn như đó là nó muốn hết điện rồi, nó muốn hư rồi. Còn muốn hư rồi thì mấy anh nay thì mình đang dọn ấy, mình cũng không có lấy motor nhiều bạn. Thì nói chung là cũng còn mấy cục nói chung là chắc mai mốt mình đăng hết lại bạn, tại vì mình về ít quá không đủ bán, không đủ bán rồi anh em người này có người kia không có thì nó cũng khó lắm mà. Chung ít quá mà anh em nào chốt trước thì mình phải bán trước rồi, còn mấy cục sau mình hết rồi thôi mà. Chứ giờ bây giờ mà chốt nhiều người hỏi rồi mình không có bán nữa thì anh em giận mà. Thì nói chung là chắc mình cũng ít đăng về mấy cái đồ món bớt rồi. Thì có thể mình đăng đồ điện mà. Đồ điện giá rẻ bạn. Thì cái đồng hồ này nãy mình test này bạn, đồng hồ của cái hộp này nè, thì trong đây nó có pin sẵn luôn nha bạn. Thì cái đồng hồ này có 100.000 bạn, 100.000 thì tiền ship nó khoảng 25-30 với bạn. Thì nó lên tới khoảng 125-230 gì đó. Thì cái này cũng giống nhà bạn, cái này là cục cản nguồn điện bạn. Thì mấy cái đợt sau này thì mình sẽ lấy ra mình test trước nha bạn. Mình giá tỷ bạn muốn biết cái cuộc cản nguồn điện này xài tốt không, thì nó có trường hợp bạn hôm bữa hổm mình bán cái cục cản nguồn điện mới bạn, mà hôm qua anh kia nói vợ bị hư á, thì mà điện không test được bạn. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cách test cái cục này luôn nha bạn. Đây nè bạn. Thì cục này nói chung là nó cũng đơn giản mà. Đây mình sẽ hướng dẫn cách test này, tại vì mình càng cầm điện thoại nó có con tay nè, nó hơi khó bạn. Lấy cục này.
Đây bạn, để mà lấy cục xong rồi chỉ vô cách test cục này nha bạn. Nè cục này bạn, giả tỷ cục này có khi mạch nó bị chạm hay là bị hư với bạn là không không test được á, bạn phải test cách này bạn. Đây, bạn cắm vô này các bạn, nó nhảy đèn nè, ở trong đây nó có điện nha bạn, nhưng mà mình không biết ra điện bao nhiêu bạn. Thì mình chỉ việc cắm cái đèn cái quạt mình nha bạn, cái quạt nè, mình cắm vô bạn. Tại cái quạt mà nó đang xài điện 220 bạn, mình cắm vô mình thử rồi là sẽ biết nó là ra điện bao nhiêu bạn nè, bật lên. Các bạn thấy không? Nè đó, cánh nó quay chậm rị bạn, nó quay không nổi luôn. Đó, nó quay vậy. Cái này có nghĩa là điện này là 110 nha bạn. 110 thì cái quạt mình 220 nó quay không nổi bạn, quay vậy á. Tại cục này ok bạn. Cái cục này ok nè. Còn các bạn bật lên mà nó quay dù dù giống như điện 220 lại cục đó bị lỗi nha bạn. Để nói chung là bữa hổm mình không test, nhưng mà bây giờ có thể là mình mua về mình trước khi bán mình sẽ test các bạn. Mình test như nè. Thì mình biết cục nào ok không ok bạn. Tại mấy cái điện tử này nó điện tử mới các bạn. Nói chung là nó hên xui bạn. Cái dòng điện tử mới nè, nó hên xui lắm. Có khi xài được, khi xài không được. Nên bạn mua lần sau bạn mua thì mình sẽ test bạn. Test ok thì test giống như vậy nè, thì vậy là ok bạn. Bật quạt lên nó chạy không nổi là ok. Thì mình sẽ bán cục này bạn. Bán cho anh em về xài mấy cái đồ điện cơ bạn. Điện cơ xài chuỗi than đồ thì xài nó ok bạn. Nó dùng để nó nhỏ gọn với phần bạn xài đồ nó tiện hơn là cái cục biến áp. Đây mình có cục biến áp này. Thì cục biến áp này cũng còn bạn, biến áp 350 nè bạn. Cục này 350 nha bạn. Mấy cục này được chỗ là nó ổn định dòng điện mà. Còn cái này nó không ổn định dòng điện mà. Cái này có thể chỉnh dòng điện lên xuống được nhưng mà nó không ổn định dòng điện. Tại vì khi xài nhiều thiết bị thì dòng điện nó sẽ khác nhau mà, nó ra khai volt khác nhau, nó không ổn định được. Còn cái ổn áp này cái biến thế này thì nó từ 220 ra 110 nhưng mà ổn định dòng điện mà. Thì lúc nào cắm vô nó cũng ra được có 110 đã đứng luôn mà. Sử dụng mấy thiết bị nó cũng vậy thôi, cũng đứng mà. Đó. Thì cái này gọi là cục cản cho cản dòng điện mà, cản nguồn điện mà. Thì 120 ra ra 220 ra 110 bạn. Còn cái này là cục biến thế bạn, biến thế thì cũng 120 ra 110 bạn. Còn cục này là sử dụng cho đồ điện tử rồi được bạn. Mấy cái mạch mà có biến thế xung bạn là sử dụng cái cục này được, còn mấy mạch cơ là sử dụng cục này được. Đó, thì bạn mua là không phải biết cái đồ bạn sử dụng như gì bạn. Không biết sao mà, tại cái mấy cái này á, là bạn mua là mình sẽ có mà có hàng. Tại cái này nói chung là đồ mới, mình ra tiệm mình lấy được mà. Cái tiệm mình lấy bán cho bạn được, nên bạn muốn mua nhiêu thì cũng có bạn. Còn mấy cái cục motor này bạn ít lắm mà, lần nào mình đi thâu chai được mới có bạn. Đó, nên mình có khi mình đăng lên các bạn mua không được bạn, tại nó ít quá. Có một cục hay cục thì anh em lấy trước mình để trước bạn, chứ giờ anh em lấy trước mà mình không để, mình không bán mình để lại hoài bạn, đâu được. Anh em nào đến sau thì có thể thông cảm rồi. Tại cái này nó ít quá thì mốt mình sẽ có thể là mình sẽ đăng ít lại, chừng nào nhiều nhiều quá cho tự nhiên 5-6 cục gì đó thì mình đăng lên mà. Chứ nó có 2-3 cục mà mình đăng lên bán hết cũng khó mà. Thì hôm nay còn mấy cục hai cục này 500 trắng đi bạn. Hai cục này 500 trắng thì nói chung là quay ok mà, dây trong thì còn sống mà. Nó còn sống ở đây có nghĩa là cái dây động bạn, dây động ở trong nó vẫn còn mà, nó chưa cháy, nó còn nguyên, là sử dụng ok bạn. Chứ không phải là nó còn sống rồi bạn cắm vô điện 220 của mình là bạn chạy như bạn. Thì cái này không cắm vô 220 được bạn. Nói chung là cái này là không, nó không xài điện 220 với mình bạn, nó xài điện DC nha bạn. Dòng 220 mà nó phải qua cái bo bạn, cái bo được rồi cái chuyển đổi nguồn điện mà. Rồi nó phải có cái gì cái biến áp cái gì mới chạy được bạn. Nói chung mình cũng không rành đó. Thì đó thì có hai cục này bạn, mình thử không được nữa bạn, hỏi sống hay chết thì mình cũng báo là mình không thử được nha bạn. Mình cũng không rành như thế này nên mình cũng không thử, mình không có bán đồ xài bạn, bán đồ về nghiên cứu thôi. Thì còn cục này bạn, cục này là cục chắc mình nghĩ là cái cục tốc độ chậm mà, tại nó ra 60 mm này mà, 60 mm này. Thì cục này nhỏ nè, thì cục này nó nhỏ xíu à, nói chung nó đẹp thôi. Thì cái cục này mình bán luôn ơi,
như hỏi mình đang bán mà có nhiều thì có khi nó không thông dụng luôn. Thì cục này bán có xị bạn, cục này một xị. Thì bạn nào muốn test thì thì mình sẽ mua cái đấy mình test, nhưng mà test mỗi cục đó nó tới mười mấy ngàn, 20 ngàn luôn bạn. Cục cái cục K3 đó thì mình mới test được cái này. Tại giờ mình cũng chưa test bạn, tại vì mình cũng ít bán ở đó, mình không có test. Nào bạn muốn cần test thì test, không thì bán cục này không nó có 100 ngàn mà. Thì cái cục giảm tốc mình mà đây, giảm tốc mình nó cũng còn mà đây, nói chung là cũng bán được mới mà đây, giảm tốc thì nó 15W mà, thì xài điện 220 thì nó ra là 150 min mà 5.000 min mà 1.500 min, 1.500 min đó. Thì 20A này thì cục này hổng mình cũng bán được anh em. Ở trên mạng nó cũng có bán nè, trên ấy nó cũng có bán, nhưng mà bán cục cũng hơi mắc à. Hơi mắc bạn, tại vì nói chung là mình đây mà thôi chơi được giá rẻ nên bán cục này cũng rẻ rồi. Thì nếu anh em muốn đấu sẵn thì mình chỉ cộng cái tiền vật tư vô mà mình sẽ ra cục này bạn. Tại bình thường cục này nó có 150 bạn, mua về bạn đấu K3 quạt vô là nó chạy bạn, thì 150. Còn mình đấu K3 rồi mình đấu công tắc đồ là nó khoảng tầm khoảng 180 nha bạn. Đó thì cũng còn ít bạn, còn mấy cục. Các bạn có mua thì hãy liên hệ Zalo mình bạn, thì được cục biến thế bạn, biến thế. Nói chung là biến thế thì nó cũng còn có mấy cục rồi, nhưng mà biến thế mình nó mấy cục nhỏ hết rồi bạn, còn cục bự bự không à. Nè, cục 220 ra 6V 24V bạn, cục này ra 9V 24V đó. Thì mấy cục này cũng lớn các bạn, chứ mấy cục nhỏ hết rồi. Cục này thì nói chung là cục này tới 200 ngàn cục bạn. Đây đây còn cục này. Ủa, đây mấy cục lớn lớn các bạn, cục tới 2 kg mấy, gần 3 kg luôn bạn. Đây cục này ra 6V 12V 24V 45V, cục này ra nhiều đường dây nha bạn, này riêng biệt nha bạn. Đó thì cái này cũng riêng biệt mà nè, này nó cũng đi dây riêng biệt này, dây màu nó là nó ra số con nhỏ này mà, riêng biệt tới hai cặp cặp hết trơn rồi. Đây còn cục nữa bạn, đây cục này cũng 9V 24V, cục bự không bạn. Nói chung mấy cục bự thì nó còn mấy cục đó, thì anh em có mua thì có liên hệ Zalo nè. Đó. Thì hiện nay chủ yếu là mình hướng dẫn cách sử dụng cái đồng hồ mình thôi bạn, hướng dẫn cách sử dụng cái đồng hồ mini của mình thôi. Tại nó nói chung là đồng hồ giá rẻ mà, mua về sẵn bán cho anh em nào có cần thì sử dụng mà. Nói chung là pin trong thì nó có pin sẵn mà, pin lớn mà, pin 9V đó. Cũng được đó mà, xài được. Nói chung là đo đồ cũng được, tại mình cũng không đo nhiều, mình chỉ đo mấy cái đấy lặt vặt thôi mà, thì mình sử dụng thì ok. Thì đó, các bạn có mua đồng hồ hoặc cái mấy cản điện này có liên hệ mình bạn. Tại nó cho mình cái này nó có nhiều bạn, mình ra tiệm mình lấy hiện có. Còn mấy cái cục motor này mình phải đi mấy cục motor này phải làm đi mua dây chai mới có bạn, nên nó cũng ít mà. Khi 3-4 ngày mình lấy được có một cục hai cục à, bởi vì lâu thì lấy, có lấy nhiều, có khi đi chai thì người ta không bán thì mình lấy ít mà, thì nó cũng hiếm mà. Nói chung là nó cũng hiếm lắm, tại vì cuối năm thì nó nhiều, mà đầu năm vô máy người ta bán máy á, thì nó cục này đi dưới máy rồi người ta bán chung dưới máy á, nó có giá trị không bạn, chứ bán đâu quán chạy bạn. Nên các bạn mua có thể thông cảm cho mình nha bạn. Thì thôi chắc giờ chiều chắc hẹn lại các bạn vào ký lúc sau bạn. Thì mình có thể là ngày 2 ngày mới đăng clip à, thì đăng thường quá, nói chung là đăng thường quá thì cũng không có đồ gì bán mà. Thì clip sau có ngày 2 ngày thì mình sẽ làm clip tiếp. Nói chung là không làm clip thì nó cũng không có gì mới mà, thì mình kiếm cái gì mình hướng dẫn thêm mà.